Sangha virtue out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Discern the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize not birth. Cung kính đại đức tạng tình, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sinh, tin kiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly khổ đạt lạc, thập chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Alahadi San Miao San Puto Xie. Namo Tạc Lạc Tha Toya Daya Alahade Tam Miao Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zhao yu wo jin jian wen de xiao chi yuan jie ru lai zhe shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shaminis, all good advisors of Mitofo. 诸佛菩萨，六祖、师父、上人，各位沙弥尼、各位上知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Thiện Hóa, kính thưa quý sư cô, các vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. All right. Today is the 27th of May, 2012. We are gathered in Rosemead to discuss the Vajra Sutra. We are on slide 153. And hopefully, Kim Deal will make sure that I'm not repeating the entire lecture again like last week. I apologize again. It's amazing how you speak Dharma. You thought you talked about things, but actually when you explain things again, you come up with new things. So it turns out that I learned from last week is that my lecture is primarily based on the questions you ask and the people who are present in the audience. Tuần vừa rồi, chúng ta tại vì cô Kim Điện không có để ý, không phải lỗi của thầy. Nên thầy giảng lại mấy cái tấm cũ tuần trước nữa, mà giảng lui giảng tới một cách say mê mà không biết mình đã giảng rồi. Đã chứng minh rằng là mỗi lần thầy giảng kinh là chỉ giảng theo cái người ngồi nghe chứ không biết mình đang giảng cái gì nữa. Người đổi thì cái tâm thầy cũng đổi luôn nữa. 法师说，就是希望说这次不要再像上次一样重复这个 lecture， 重复一遍。So we on slide 153 to not dwell in marks when we give. This is the famous Vajra Sutra, and it teaches us about letting go. Cái kinh Kim Cang này, kinh dạy chúng ta xả bỏ. I remember long ago when I was cultivating, and my brother had a close friend who was years ago went through a divorce,
Hồi trước bạn trong nhà, trong gia đình, người kia, người bạn thân của em trai tôi, cách đây mười mấy 20 năm, đi qua một cái giai đoạn ly dị. He was going through a very difficult divorce because very bitter divorce, and he couldn't let go of the fact that the wife he loved so much and the daughter that he adored, she would decide to abandon, to leave him, and so they went through a very bitter custody battle, a fight. Có vợ với con gái, mà bà bỗng nhiên đổi ý, bà muốn ly dị, và thành ra cái sự chia tay rất là cay đắng, ngậm ngùi. Thành ra vợ chồng đấu nhau chí chóe, rất là giành giật con cái với cái quyền nuôi con cái. 法师说，我记得很多年前，在修行的时候，我的弟弟的一个朋友呢，他的经过正好在离婚，在打非常非常难打的离婚官司，那他没有办法放下，因为他没有办法相信说他的老婆是可以这样子，就是想要放弃他这样子。And because of the bitterness in the struggle, my brother's friend became very depressed and very angry hồi đó, vì cái sự tranh giành như vậy. Thành ông bạn của người em trai tôi cay đắng và rất là chán đời. So he called and talked to my brother, and my brother said, I understand how tough it is for you. So here's what you do. Why don't you read the explanation of the Vajra Sutra from Master Shinhua? 所以他那个时候后来就他那个朋友就变得非常的沮丧，然后他就打电话给我的就是我弟弟，就是 yes. 对，然后就他弟弟就说我了解你的感受，那你就建议他去读这个宣化上人的《金刚经》的解释。So he did. He read Master Shinhua's explanation of Vajra Sutra. It's not the first time, but that particular time he read it, somehow it made a difference and enabled him to calm down, to let go, and it was very helpful for him to regain his sanity of mind and his peace of mind. 所以说他在读完那个《金刚经》之后呢，他就突然的他就可以比较觉得比较平静。Đây là không phải lần đầu tiên mà ông ta đọc cuốn kinh đó và cái giải chú thích của ngài Thiện Hóa. Nhưng khi mà đọc cái kinh đó thì lần đó đọc thì cảm thấy có rất hiệu nghiệm, mà bớt cay đắng ngậm ngùi, mà bỗng nhiên có thể có cái gì đó mà ảnh hưởng, thành ra ông ta có thể xả được và bình tĩnh lại. And I'm trying to tell you that in times of need, the Mahayana Sutras, the teaching of the Buddha, really have a way, has a certain magic force if you really concentrate and put faith into it. Anh ta nói cái gì biết là những cái kinh Đại Thừa, lời giảng của thánh nhân đó, nó có một cái hiệu nghiệm, có một cái hiệu lực mà quý vị không thể tưởng tượng, bất khả tư nghị, nó tưởng tượng khi mà chúng ta cần, chỉ cần chú tâm thôi. In particular, this Vajra Sutra here, the kinds of inconceivable effect or response you attain from this is that it really frees you, it really helps you detach. Nhất là cái kinh Kim Cang này, một cái nó rất hiệu nghiệm, nhất là cái lực mà cái kinh Kim Cang này đem tới, cái mục tiêu, cái bản thể của kinh này là khiến có thể giúp chúng ta xả bỏ. Let go. Okay, letting go.
所以说，是要告诉你们说，这个当你在读大圣的经典，像《金刚经》的时候，它有很不可思议的力量，可以帮助你学着去放下，学着去不要执着。So we are at around the beginning of this Vajra Sutra, where this area, in this portion where the Buddha started explaining to the Subhuti Bodhisattva that a Bodhisattva should not dwell in marks when he or she gives. Trong phần đầu của kinh Kim Cang này, Đức Phật vào vấn đề, vào cái đề tài ngay lập tức nói rằng người Bồ Tát khi mà bố thí thì không nên trụ trên cái tướng nào cả. 所以我们正好讲到这个，不要住于相。So what's a mark? So what's a mark? A mark is whatever that our sense organs can perceive. 所以相是什么呢？相就是我们感官可以意识的东西。Cái tướng là cái gì? Tướng là những cái gì mà giác quan chúng ta thâu thập được. When you talk about marks, a mark, you refer to the fact that what our conscious mind can capture, what our conscious mind captures, and what is typical of the concept of mark is that it is considered for us to be actual data, considered by us as facts, as the truth. Khi mình nói về tướng là quý vị đang bàn về những cái gì mà cái tâm chúng ta thu thập được. Thiệt ra cái ý nghĩa của chữ tướng có nghĩa là cái tâm chúng ta đó, tâm phân biệt chúng ta đó, chấp nhận nó là cái sự kiện, nó là chân thật. 所以意思就是我们的这个意识里面可以接收到的资讯。So the Buddha says, when you practice giving, then do not attach to any mark, do not attach to anything. 所以佛说，当你在布施的时候呢，不要执着于想。Thành Đức Phật mới dạy người Bồ Tát khi mà bố thí thì không nên chấp trước về bất cứ cái tướng nào khi mà cho người ta. So what does it mean? It means that we should learn to detach from emptiness to existence. 意思就是说，我们应该要离这个空，到妙有，到妙有，有空跟有，对。Thành ra Đức Phật mới dạy rằng là người Bồ Tát nên xả bỏ tất cả từ cái không cho đến cái hữu. Okay. The whole spectrum of all the marks you can perceive is contained, is bounded by emptiness and existence in the Buddhist concept. Thành trong cái khái niệm người Phật giáo đó, tất cả những cái tướng quý vị mà thấy được đó, nó đều nằm gọn trong cái phạm vi của cái không và cái hữu. 所以整个我们可以意识到的这个环境里面是从空到有，从这个佛教立场来看。Okay? So, let me repeat it for your sake. In Buddhism, if you talk in the whole spectrum from emptiness, whatever emptiness is, eventually we learn more about emptiness. And existence, eventually we learn more about existence as we delve deeper into Mahayana. Từ từ quý vị sẽ hiểu hai cái quan niệm không và cái hữu. Khi chúng ta càng ngày càng học về cái Phật giáo sẽ hiểu về hai quan niệm rất quan trọng. These are the extreme, if you will, minus infinity versus plus infinity. Everything is contained within that. Okay? And you learn more about that. Okay? So those are marks. They're still marks. Because there's a mark of emptiness, there's a mark of existence. Yes.
Not yet. You have to be patient. Text is not that easy. Okay? So First, you have to learn about a concept called emptiness. And then there's something else called existence. And then eventually we guide you to go there. How to perceive emptiness. How to deal with existence. It takes time. It's not an overnight thing. It takes 7 years to 10 years to get a PhD. It doesn't happen in 7 hours. 所以说从这个佛教的观点来看，就是整个这个相呢，就是由空到有，那就是说空也有它的相，以及有也有它的相。Okay? Any questions? Okay, so those are marks, still marks. When there's something called existence, there's something called emptiness. So they're still marks. And then, as texts judiciously pointed out, in emptiness, if you go into the mark, the area called emptiness, you discover there's no mark. I'm confusing text, of course. 所以法师说，那在这个从这个空的这个观点来看呢，如果你再看更深一点呢，你会慢慢发现它其实是没有相的。Do you understand what I'm getting at? The mark, inside the mark called emptiness, the concept called emptiness. The concept basically is a mark. Inside something called emptiness. Inside there is nothing. There's no mark. That's why it's called emptiness. So emptiness, even though it's a mark, if you go into emptiness, then you realize there's something called no mark. Okay? So far, so good? You still follow me? Are you confused? It's okay to be confused. Yes. 所以法师说，就是再讲更清楚一点，就是说，当你说这个空的这个东西呢，它其实这个名词就是它就是一个相，一个观念。那你再仔细看进去，你会发现说，其实它是无相的。Okay? What is no mark? There is no mark because it's completely empty. There's nothing there. How can you even talk about mark? Emptiness means there is nothing, Kim Lee. Nothing whatsoever. Not even marks. Okay? So far, so good? We call that non-mark. Okay? You still follow me so far? 所以为什么它叫空呢？就是因为它什么都没有，所以我们才说它是无相。And this is not double talk, folks. I'm very precise when I describe this to you. Okay? Let me describe it to you in 3 levels. Ngày nay thầy giảng cái vị không phải nói nó quanh nó co, không phải nói bà phải đâu, mà cái nói cái vị 3 cái khía cạnh của cái quan niệm này. Number 1, this a mark called emptiness. Thứ nhất, có một cái tướng gọi là không. Okay? So far so good. That's the first. Number 1, there's a mark called emptiness. We all understand it, right? Because it's a name. That's why it's a mark. Thứ nhất, cái khái niệm là có cái gọi là cái không, gọi là cái tướng không. Cái tướng là tại vì nó có cái tên mới gọi là cái tướng. Anything with a name would have a mark, right? However, the name called emptiness, what it's referring to has nothing inside. Therefore, emptiness has no mark whatsoever. Is it clear? Thì cái quan niệm cái không đó, trong cái không đó, nó không có gì hết. Thành mới hoài là không, nhưng mà trong cái không đó không có tướng, nó gọi là không. Yes. I believe you said that the concept has a mark, but the thing itself has. The thing itself has no marks. Okay. The concept. Why is it distinction? We need to talk about emptiness because the rest of us who are still confused, who are not able to see emptiness yet, we should know about it. But once we cultivate, we practice meditation, practice the Buddha's name, we start in Buddha's name, eventually we get to the point where we see emptiness. At that point in time, you recognize it by knowing that it has no mark whatsoever.
So far, so good? We're telling you ahead of time what you're going to discover when you are there. You should see nothing whatsoever. Oh, Handan is not here. Then I say, why the heck do you want me to cultivate? When I get there, I see nothing. Say, right you are. Again. 所以说为什么有这个分别呢？因为对这个我们迷惑的人来说呢，我们还不知道了解有这个空的这个境界。那等我们知道了以后，我们再仔细去看的时候，才发现说空原来是什么都没有的，所以就叫无相。And I'm quoting Handan because I know that's what she asked. A similar question this morning. He said, if you force me to work so hard, sit in full lotus, endure my leg pains, for me to discover is nothing there when I get there. 所以法师说， What's in it for me? 韩旦就会问说，那为什么我们要这么辛苦的坐在这边忍受腿痛，来去看到说原来什么都没有？ A very good rhetorical question. Yes, Thomas. We're talking about rhetorics here. Yes, Thomas. Master, I was just wondering, you're talking about true emptiness of Mahayana, not the Hinayana emptiness. Absolutely. Does that still very have good. Does that still have don't push it. Don't push it. Oh. We're impressed with your knowledge. Yes, Thomas. I'm yes. just wondering if there's a mark. The Hinayana emptiness has a mark still. Yes. To us, yes. But you know, don't go there. Don't confuse it. Don't complicate it for me, Thomas, please. Just right after lunch, I don't want to make people fall asleep. There's a limit. Ông này ông hỏi về cái không, nó không phải là chân không, thầy nói đúng, thầy nói ông nói đúng. Nhưng điều cái này mới vừa ăn trưa xong, ai cũng ăn no nê một bữa, buộc bụng rồi. Mà hỏi rắc rối quá thì ai cũng sẽ buồn ngủ hết. Là thầy cũng muốn giảng. I don't want to explain true emptiness yet. Okay? But you're right. Thank you. Okay, just down boy. Rồi tiếng ở tùng mà. Khởi gì hả? Okay. Now let me explain, since I asked a question on behalf of Handan, I should answer just to appease her. Thầy hỏi thì thầy phải trả lời. So what's the point? Ruching, 为什么? Because let me give you the analogy why you want to get there. Nói cái việc nghe một cái ví dụ tại sao cái quý vị muốn tới đó. Cái này quan trọng với Sở Lâm Bát Thân Hương à. Tại sao mình muốn tới đó nha? Không phải trường khơi chơi đâu. Here's why you want to get there. Okay. I give you a mark called affliction. Cho quý vị một cái tướng gọi là phiền não. You are so upset right now. Okay, that's a mark. So far, so good. Affliction, your anger, your unhappiness is a mark. Because up there in your mind it says, I am happy about something. I'm not happy. That's a mark. Okay? That's inspired by someone else. This answer is inspired by someone else's affliction. 所以法师解释说，为什么我们想要修行，要到了解这个观念，是因为，比如说烦恼在你的脑中里面，它就是一个相，因为你说我现在是烦恼的，对不对？烦恼是一个相，对不对 ？Okay. As long you see that affliction, you're not happy. Trong cái tâm quý vị mà còn cái tướng gọi là cái phiền não đó, quý vị rất là khổ sở, right? 所以当你看到那个相的时候，你就不高兴，对不对？Unhappy, very unhappy, 对不对？入境，so unhappy. Okay, now, if you're unhappy and you know where's something called emptiness, you can use the emptiness to erase your unhappiness, just like that. 所以说，当你感觉不开心的时候，你如果知道这个空，了解空的话，你可以用它来消除你这个不高兴、不开心。Emptiness
is a tool for you to erase your unhappiness, to resolve your unhappiness. Cái không này là một cái phương pháp để quý vị giải quyết cái phiền não của mình, giải quyết cái khổ sở của mình. Nó biến mất như vậy. Your affliction can disappear instantaneously if you use this tool called emptiness. Cái bị phiền não nó biết cái dùng cái bụ bối tên là cái không này đó, cái bụ bối không này, cái phiền não của vị nó biến mất ngay lập tức. Okay, you resolve your problems instantaneously. 所以空 That's why it's important. That's why you want to get there. 所以空就是可以帮助你解决你的不开心，立刻解决你不开心的一个工具。Why? Because 为什么呢？ Because you're able to empty out your affliction with this emptiness weapon. Tại vì với cái pháp môn tên là không này, quý vị có thể khiến cái phiền não của quý vị nó trở thành không ngay lập tức. 因为你可以消除，你可以用它来消除你的烦恼。So far, so good. Does it make sense now? Why we have to work hard, huh, Kim? Huh? We have to continue to work hard because it solves our problems effectively. Tại vì bởi vậy quý vị mới hiểu tại sao chúng ta phải cần tiếp tục tu hành. Tại vì cái tu hành nó cho chúng ta cái phương tiện để mà giải quyết những vấn đề này, giải quyết những cái khó khăn, những cái khổ sở này. Okay? Okay, so now we talked about two concepts. Going back, the concept called a mark, called emptiness. In the emptiness, there's nothing whatsoever, no affliction whatsoever. Tôi nói cái nhắc lại cái gì? Có hai cái khía cạnh mình mới giảng xong. Cái tướng là tướng không. Trong cái không đó, nó không có gì hết, nó không còn phiền não, mới gọi là cái không. Okay? Mới gọi là vô tướng. It's within that emptiness. It's something, a concept called no mark whatsoever. Okay? Trong cái vô tướng đó, tại vì quý vị không thấy được, because John, you cannot see the non-mark. You cannot see the emptiness. Therefore, we have to use a mark called non-mark to describe it. Right? Thành quý vị phải nhớ, phân biệt rõ ràng. Trong cái không đó, không có gì hết đó. Thành mình gọi một cái danh từ tên là vô tướng để diễn tả nó. So far, so good? So far, so good. 所以说，为什么？所以说这个分别就是说，我们有这个相，空呢，我们了解这个空的观念，它是一个相，但是因为我们还看不到它的无相，所以我们必须要用空来解释它。Yêu Trinh,怎么样？还好吗？No，因为是对我们一般的反复的来说，那个无相的境界是叫无相。Make sense 吗？Okay? What happens is that if you want to get to true emptiness, nếu quý vị muốn tới cái chân không đó, even the concept of non-mark cannot be there. Quý vị nghe không? Nếu quý vị muốn tới cái cảnh giới chân không, cái quan niệm mà vô tướng nó cũng không có thể có luôn đó. Okay? That's what it's meant by no mark as well as not no mark. 所以接下来意思就是说，当你要看到那个真空的境界的话，就是你连它无相都
Okay? 都没有看到它存在。 So far, so good. So we're referring to the subtlety here, that even the advanced practitioners get taught in the third concept. They say, yes, I know there's something, there's no mark there. And that even that very concept, there's no mark whatsoever. You still have to let go of the concept before you can get there. Thành ra cái này cái vi tế mà quý vị phải cẩn thận tới là khi mà quý vị tu càng ngày càng cao đó, cái quan niệm mà vô tướng đó, quý vị phải xả nó luôn thì mới tới được cái chân không. Okay? Very important to be aware of that. So far so good. So actually at that point in time you cannot talk about anything. Okay? You can't talk about it. You can no longer talk about it. Thì khi quý vị tới chân công rồi, quý vị không thể nói được vào nữa. It's beyond words. Không thể nào diễn tả nó được. Không cách nào mà diễn tả nữa. It's impossible to describe it to you. That's right. As soon as you have it, you're done. You missed the boat. There's nothing to talk about. Either you're there or you're not there. You cannot tell anyone else. You can't say, once John gets there and says, hey master, hey mom, hey dad, I got there. Then you're not there yet. Now, quý vị, this happens to a lot of cultivators and Tràng. Rồi tới hỏi thầy. This happens a lot of cultivators. Có rất nhiều người mà tu tới hỏi thầy làm chuyện đó. Thầy biết không? Con thấy cái không rồi. They all come to me and they say, Master, I saw emptiness. I saw true emptiness. No, you didn't. Thầy trả lời ngắn tức, chưa thấy đâu. If they saw true emptiness, they wouldn't even ask me. They've never asked me. Cái người mà thấy được cái chân không rồi không bao giờ tới hỏi thầy đâu. Thằng không bao giờ hỏi thầy hết. Thấy cái xong rồi mắc cỡ. Dù gì lãng xẹt tu cả đời để làm cái này, không thấy cái gì hết á. They say, because at that point in time, John, she becomes so embarrassed. He said, my goodness, I went through all this hassle for nothing. Can't even talk about it. Không cách nào nói được nó nữa. Nó mắc cỡ như vậy luôn. Isn't that fascinating? 所以法师说，当你看到真空的时候，到那个境界的时候，是最后那个阶段，是你连想要说的这个念头都没有，就是什么都没有。So what to do? Làm sao bây giờ? Huh? What to do now, Thomas? Once you get there, what do you do now? Mình tới đó mình làm gì bây giờ? Experience bliss. Ông John is into pleasure, clearly. mình hưởng thụ. Thế sao ông này ông mê, ông ham vui, yeah. Yeah? Okay, I know my story is completely wrong. So I attach to happiness. I'm trying to detach from sadness. Okay. Yes. So when I'm sad, I run it to emptiness. Yes. When I'm happy. Right. I stay there. Right. So I can experience happiness and never sadness. Right. So I get emptiness. Right. There's something wrong with my story. Yes, there's something wrong with your logic. Absolutely. I know it. It's so typical of Westerners and educated people. I say, what's the point? I mean, this is what it's about. Pleasure, isn't it? Okay. Yes, anyone? Ai có ý kiến gì không? John's tortures logic. I don't know how to convince him. Cái cách suy nghĩ của ông này nó hơi lủng củng, thầy không cách nào mà thầy dẫn nghĩa cho ông được. I sort of gave up. Yeah, he makes faces. Yes. What to do? Okay. The nature of cultivation is that
we put a sense of direction. Cái tu hành mình định cái hướng. And as you go towards that right direction, khi quý vị đi đúng hướng rồi, you feel better about yourself. Increasingly better about yourself. Okay? Cái tu hành là quý vị chọn đúng hướng rồi đi thì càng tới gần cái mục tiêu và niết bàn đó thì quý vị càng ngày càng thích thú hơn. Life becomes so much more interesting, so much more rewarding, so much more fascinating. I will tell you this. Quý vị đi đúng hướng, càng ngày quý vị thấy cuộc đời nó có ý nghĩa dễ sợ, nó có lý dễ sợ, càng ngày càng thích thú. 所以法师说，当讲到这个修行，就是说，你只要朝这个方向走的话，你会慢慢感觉到说，你的这个生活是越来越有意思。So far, so good. Okay. And the reason it becomes more and more interesting, more and more meaningful, more and more rewarding. Cái lý do mà càng ngày cuộc đời mình khi mà người tu hành càng ngày nó càng có lý, nó càng thích thú, nó càng có ý nghĩa. Tại sao như vậy? Because why? Tại sao như vậy? 为什么会越来越有意义呢？ You become less afflicted. 因为你会越来越少烦恼。 Tại vì càng ngày các vị càng bớt phiền não. The idea, my dear, is that not to dwell on pleasure, but to dwell on the reduction of displeasure. Yes. The people who do it wrong focus. I'm not naming any names, John. You're welcome. Ordinary people focus on pleasure. Smart people focus on reducing displeasure. Have you thought about that? 为什么呢？因为重点是不要专注于享乐，而专注于减少你的不快乐。 Quý vị thấy không? Cái tu hành cái người phàm phu thì người ta chú trọng tới cái sướng, cái sung sướng. Cái người biết tu người ta chú trọng tới bớt cái phiền não. What do you think, Tex? Agree or disagree? It's a struggle, isn't it? You thought about that? And cultivation is about reducing afflictions. The fewer afflictions you have, the happier you become, naturally. Cái tu càng ngày mình càng bớt phiền não, càng ngày phiền não nó càng bớt, thì cái hạnh phúc mình càng nhiều, có gì đâu. It's that simple. We're basically happy people. We just get distracted by afflictions. So we reduce afflictions, we become happier. So cultivation is about reduction, not additions. Cái tu hành là mình trừ, chứ không phải là mình cộng. You reduce your afflictions. So those who says, I cultivate because I want to increase my pleasure, they're on the wrong road. Cái người mà tu hành mà nói tôi tu để tôi được sung sướng hơn, thì cái người đi trật đường rồi. Mình tu hành là tại vì mình bớt cái phiền não, thì tự động mình sung sướng hơn. Mình không cần nhìn cái sung sướng. You don't need to look at pleasure at all. It's there already. Okay? 所以修行的重点本身就是要减少你的烦恼，而不是要增加你的这个快乐。
Case in point, I have a proof for you. I'm not only talking. Không phải thầy chỉ nói không đâu. Okay? The nature of our existence inside our world is very, very difficult because we have a mixture of pleasure and displeasure. Nhất Thành nói thầy nó có cái bằng cớ đàng hoàng và nói nó quanh thằng con đâu. Cái cõi ta bà này chúng ta sống nó vừa có sướng vừa có khổ. Okay? What do you do, anh Tràng? When we live here, our tendency, folks, is to focus more on the displeasure than the pleasure. Displeasure bothers us, doesn't it, John? It bothers us greatly. That's why. Yeah, that's right. Okay. Quý vị thấy cái cõi tha bà này, chúng ta là bị cái khổ nó chi phối nhiều hơn là cái sướng. Chúng ta bị cái khổ nó dày vò nhiều hơn là cái sướng. Okay? That's why we find it difficult. We find it so difficult. Life so difficult, so stressful. Vì vậy chúng ta thấy cuộc đời nó tinh thần nó căng thẳng, thấy nó khổ sở nhiều. Right? 所以我们在存在这个娑婆世界本身呢，是有这个乐与苦的这个乐跟烦恼的部分，但是我们都会着重于这个不快乐的部分，所以我们才会觉得生活的压力很大。Okay, so far so good. Yes, John. It's okay. That's right. That's right. Absolutely. The reason we suffer is because we discriminate. Very good point. Ông này nói bởi vì cái người mà tu hành phải nói sao cũng được. Thầy rất đồng ý. Cái tâm chúng ta là tâm phân biệt. Okay? We discriminate. And in that process, we naturally reject the unpleasant. Trong cái tâm phân biệt đó, cái mà nó không có thoải mái, không có tốt, cái tâm như là muốn chặt bỏ đó, không muốn nó từ bỏ nó. It bothers us. Those unpleasant things bother us. Okay, they make us preoccupied, làm chúng ta lo lắng, ưu tư. Okay. The good cultivator then says, I'm not going to worry about that because the fact that I discriminate, the fact that I reject unpleasant is an affliction itself. Have you thought about that? Cái nghĩ chứ coi, nếu mà cái người mà tu hành ta khôn, ta nói là ngay cái tư tưởng mà tôi muốn từ bỏ cái khó chịu đó là một cái phiền não luôn rồi, tôi cũng muốn nữa, thành sao cũng được. That's the meaning of everything is okay because it says affliction or non-affliction to us is the same. It doesn't bother me. 所以说，我们会觉得受苦是因为我们基本上就会分别这个苦与乐。那修行的人呢，他们就会说，没有关系，不管是苦跟乐好，我们是没有分別的，都是一樣的。So far so good? Okay. So, in dwelling here, the Buddha refers to an act. It's a practice, act of doing. Okay, you practice the middle way. Okay, that's what dwelling refers to. You practice the middle way. Thành khi quý vị nói trù, nói về đấng tu cái trung đạo. Okay, how do you practice the middle way? Quý vị tu trung đạo là sao? Okay, this is, by the way, the middle way is a very important concept. 住的意思就是行的意思，就是修行嘛。所以要行这个中道是什么意思呢？ Nói cái gì nghe, cái chữ trung đạo là một cái khái niệm mà rất quan trọng.
mà có rất nhiều cái hiểu lầm. What is the middle way? 中道的意思是什么呢？ Mahayana, Đại thừa. 大乘佛教。 How do you recognize the middle way? Tại sao mình nhận nó là trung đạo? 你怎么知道它是中道呢？ The middle way originated as a concept. That is the middle ground between emptiness and existence. Cái trung đạo là với cái quan niệm mà Đức Phật dạy ra để mà giảng nghĩa cho mấy cái người ngoại đạo, cho ta hiểu rằng có hai cái cực đoan tên là không, cái hữu với là cái không. Thành trung đạo nó ở giữa. So the middle way is between the two. He says, what does he mean between the two? He says, what is the middle between emptiness and existence? Cái trung đạo là cái ở giữa không với cái có, với cái hữu. What is the middle way exactly? Anyone? Does anyone know? Ai biết trung đạo nghĩa là sao không? Raise your hand. 所以中道就是在这个有跟无的，空跟有的这个中间。那是哪里呢？有没有人知道？ Does anyone know? Ai biết cái quan điểm trung đạo là gì không? Yes? There are many ways to explain the middle way. Okay. Có nhiều cách mà giảng trung đạo lắm. Okay. The middle way is actually it's both. Trung đạo nó có hết tất cả, nó vừa không vừa có. That's the middle way. It's not a middle. You cannot see it as minus infinity to plus infinity. The middle way is somewhere in the middle. It maybe is a zero. It's not like that. Middle way is actually the whole thing. You cannot separate. That's what the middle way is. Yes. You cannot separate it. You compress it into one. 所以意思就是说，它其实是包含空跟有的。 Poor John is 是不 thinking 能 like 分别 crazy. 的。 That's not the way he read it. Of course it's not the way you read it. Ông này ông ngồi ông vò cái cằm, vò đầu, không biết ủa, trước giờ tôi đọc sách đâu có ai nói như vậy đâu. What's the middle way? You compress everything. 就是你把它都 That's the middle way. 所有的东西都 There's no 浓 minus 缩成 infinity, no 一。 plus infinity. Everything is together. Trung đạo là không có cái phân biệt nữa. Cái không với hữu nó không còn phân biệt nữa. There's no distinction between emptiness and existence. That's the middle way. It's not in between. Anyone explain you in between is wrong. The middle way is all of it together. Don't discriminate. That's the middle way. Poor English says, I'm not sure I like Buddhism. I thought I understand Buddhism, but the more he explains, the less I understand. That's why it's called profound Buddhism. Guess what? No one else understands it either. I don't understand it either. I just explained it. You're not the only one. Me too, I don't get it. It sounds good though. It sounds good. I just explain it doesn't mean I get it. You get it? Yeah. Remember the concept here. The emptiness. You see emptiness here. That's Kim Dien's telephone. You see, emptiness is opposed to existence, right? They are opposite concepts. Cái không với cái hữu nó đối đãi với nhau, right? How do you do away with them? Are you sure about that? Yes. You don't discriminate anymore. That's how you get rid of it. They don't seem opposite to me. They're opposites.
in existence there is emptiness, isn't there? That's the middle way. There's some people, what you don't realize that what this concept is very important, because some people says they see emptiness. Có người thấy được cái không rồi. They say, this is my truth is empty, it's nothing there. And the Buddha says, yes, you are right, but keep going. Okay, keep going until you see true emptiness. You see emptiness? There's a difference between emptiness and true emptiness. The people who see true emptiness, meaning there's nothing there, are still not there yet until they go to true emptiness. Okay? And when you reach true emptiness, that's when they see wonderful existence. Everything. Then you realize that true emptiness and existence is one and the same. Okay? And at that point in time, when you have true wisdom, you no longer discriminate at all, whether it's there or it's not there. That's the middle way. Các quý vị biết không? Cái người mà thấy cái không rồi á, thấy cái không đó, thì xả rất là nhiều, xả nhiều không tưởng tượng mới thấy được cái không. Vì cái không đó chưa phải là chân không. Đức Phật mới nói cái vị thấy được cái không mà trình độ rất là hay, nên tiếp tục đi, tu tiếp sẽ tới cái chân không. Khi mà thấy cái chân không rồi, lúc đó một chuyện tuyệt vời nó xảy ra, ta thấy được cái diệu hữu nó cùng có một lúc cái chân không, thấy luôn được cái diệu hữu. Lúc đó cái tâm mình nó không còn phân biệt giữa không và hữu. Lúc đó là gọi là trung đạo. So far so good. Okay. So how do you get to the middle way? Làm sao mình tới cái trung đạo bây giờ? By learning to stop discriminating right now. Mà cái vị muốn tới cái trung đạo đó, cái vị muốn sống trong trung đạo, cái việc tập ngay bây giờ này, đừng có phân biệt. Like John just gave the example. He says, it's okay. It's okay. They slight me, it's okay. They praise me, it's okay. It's better. Yes, I agree. That's the only exception. I proclaim so. Thành ra người ta mắng mình cũng được, người ta khen mình cũng được. Okay. Cái đó là cái quan trọng. Cái tâm mình nó không phân biệt nữa. Okay. Lâu lâu người ta khen mình nhiều hơn tí thì cũng không sao hết. Okay, so far so good. All right. So the concept of mark. This is all the concept. This is a very important concept, folks. In Buddhism, when you learn about Buddhism, before you get to enlightenment, before you get to the middle way, before you understand the middle way, you have to realize that we live in a world of duality. Cái vì cái này quan trọng lắm bác thân hương. Trước khi bác thành Phật đó, bác phải nhớ rằng cái tâm chúng ta là tâm nhì nguyên. Nhì là hai, nguyên là hai cái thể luôn. Là khi nào mình có cái sự phân biệt, cái tâm mình khi nào cũng phân biệt cái lợi hại, nhỏ bé, nhỏ với lớn, cao với thấp, xấu với xí, không xấu với đẹp. Okay? Okay? Ác với thiện. Cái tâm mình khi nào cũng đối đãi hết. Okay? Là cái tâm một người nhì nguyên. Mình phải niệm Phật tới cái trình độ mình còn, khi mình thấy tốt cũng vậy, mà xấu cũng vậy, cái tâm mình hoàn toàn không có phân biệt nữa. Lúc đó mới thành Phật được, mới thành công được. Không? Không còn gì nữa, không còn phân biệt nữa. So it's important to understand that the concept duality in Buddhism is very important because our mind discriminates. It discriminates between opposites.
The world as we perceive it is described in pairs of opposites. Does it make sense? We always contrast friend with enemy. Okay? Ugly with pretty. Good versus evil. And because of that, that's how we structure our world. Đó là không, đúng, cái không đó. Chê cũng là không, mà khen cũng là không. So in other words, Jin Chiang said, so when people praise us, it's empty. No one is praised. The person being praised is empty. If people scold us and criticize us, the person being scolded and criticized is also empty. Cái người hoặc là người ta mắng nhiếc mình cũng là không. Tại sao vậy? Cái người đang bị mắng nhiếc là không. Thành mình vẫn. Yes, the scolded. The scolder is also empty, but that's kind of hard. Well, I like to think that when I'm scolded, I'm empty, but the scolder, shame on him, or shame on her. I think it's fair. Yeah, equanimity. Yes, absolutely. Yeah. Except for that. There's a limit to equanimity, isn't there? I know. Yeah. Yes, equanimous, yes. Economy, I think. Yeah. So don't take it too seriously. When you're so serious about everything, you have more affliction. She's right. Okay? Any other questions or comments? Yeah. Thomas. Master, I was wondering about the emptiness of if emptiness basically is existence, is wonderful existence. Then I mean, it's the emptiness is not apart from our everyday experience, right? Or just like us sitting here in this room with all these people, the objects. I mean, there's another kind of conception of emptiness where, like you say, there's an experience of nothing being there. Like the samadhi levels, as you get deeper, there's more and more sensation starts to shut down, and those are supposed to. Or some people say those are like you're approaching closer and closer to emptiness, which gives this conception that like there's an experience of emptiness where there's nothing, no sensation, no experience whatsoever. But that seems different from the notion where you're identifying at emptiness with just everyday the existence. So it's. Is there a question somewhere, Thomas? So I'm wondering if that other two are there two notions of emptiness? Is one like the Hinayana kind of dull emptiness versus Mahayana emptiness, or? Folks, I want to explain editorial comment for the rest of you. When they don't know what they're asking about, you sort of ask them. You don't answer. Let them answer themselves. You see? That's how you explain the Dharma. If they don't know what they're asking about, why bother answering them? So what are you asking about, Thomas? Well, okay, I rephrase it this way. If emptiness is existence, if you did away with
the phenomenal existence, then there'd be, you do away with emptiness. I mean, they're one and the same thing. Is that correct? Does it make sense? I don't know, that's what I'm wondering. Try again. I don't know, I was just trying to see if you can clarify on this identification between emptiness and existence. And that's why people criticize me of being too brutal. That I will not hesitate to embarrass you if you ask stupid questions. No, it's not a stupid question. It's a typical question of the intellectuals. They read the concept called true emptiness and wonderful existence. They try to relate what they are. Because the wording in the true emptiness is existence. Existence is true emptiness. It's meaningless. That statement is meaningless. So when they try to make sense, and they try to understand their statement, they get in the wrong tracks. That's a problem. It's not meant for you to be understood or try to make sense out of it. When you try to make sense, you try to understand what it really means, that's why you get in trouble. The more you dig into it, the more nonsensical you sound. So my advice to you, don't go there. It's not meant for you to understand. Ông này ông hỏi này thầy cứ ông cần hỏi thầy cần hỏi ngược ông lại. Hỏi ông ý ông là sao? Tại vì ông hỏi ông biết cái ông hỏi. Tại vì ông nói là cái chân không nó là diệu hữu là chân không. Cái câu đó là không phải để cho quý vị hiểu. Cái câu đó là cái câu của cái người giác ngộ. Cái người giác ngộ thấy được như vậy. Mà thấy được như vậy là chỉ thấy như vậy thôi, chứ không phải để mà hiểu. Cái người thường ta đọc cái câu đó anh Tràng ta nói tôi muốn hiểu chân không diệu hữu, cái người đó là cái người đòi hiểu đó là cái người đang đi trật đường, không thể nào hiểu được. Có hay là không có gì phải hiểu hết. It's nothing to understand. It's nothing to make sense. It just is. Okay? That's wisdom. Wisdom is that you just see it or you don't see it. There's nothing to explain. Cái trí huệ là các quý vị thấy hoặc là không thấy thôi. Không có gì phải giảng hay nghĩa hết đó. Giảng nghĩa không được. It cannot be explained. Okay? Okay? That's why you're so free. If you understand, you understand. You don't understand, big deal. There's no need to try to understand. Either you get it or you don't. Không cần phải cố gắng hiểu. Hoặc mình hiểu ngay lập tức. Mình không hiểu, mình cố gắng cũng vô ích thôi. Okay. All right. I think it gets too deep here. Ngày càng gõ hiểu. I'm getting lost myself. But the concept of duality is very important. Cái khái niệm đối đãi nó rất là quan trọng. Đối đãi này một cái chữ khác của đối đãi là nhị nguyên. Another Vietnamese, I want to teach the Vietnamese people here. The Vietnamese also has a very, very important concept which used to bother me a lot, but now I think I'm not bothered by it anymore. Hồi trước đọc kinh thầy có cái chữ nhị nguyên năm thầy khó chịu dễ sợ. It bothered me to see duyên. Okay. Thị, whatever nguyên means. It basically means tuệ đại. Okay. Basically, it always comes in pairs. Everything comes in pairs. You have one, it's because you look at the opposite of the others. One is defined as relative to its opposite.
That's the concept of duality. Cái đối đãi này là cái quan niệm mà một cái này nó chỉ có hiện diện tại vì nó được cái sự hiện diện của cái đối tượng của nó thôi. You see that? Do you get that? The concept of duality, you only exist because of your opposite. That's duality. Cái đối đại là mình có hiện diện ở đây là tại vì mình có cái đối tượng thôi, không phải là đối đại. Without your opposite, you're not supposed to be there. You can no longer exist. Does it make sense? All right. Any questions? Yes. Không chính xác, tại sao nó không chính xác? The Vietnamese are complaining. So what happens when you use too many languages? They say that the Thuy Dai, the opposites here, is different from the duality concept. They are right and they are not that right. They're both right and wrong. Họ đúng mà họ cũng sai. The concept of duality of opposites here shows your attachment to two opposites. It's not about balance. It shows the concept of attaching to either extremes, either opposite. Okay? You pick one, you prefer one over the other. That's the meaning of Thuy Dai. Đối đãi là mình nên chọn một cái đối tượng, mình chọn một hai bên chứ không phải chọn cả hai. Đối đãi cái gì là vậy đó. Đối đãi là mình nên chọn, có sự lựa chọn. Mình thích một cái, mình ghét cái kia. Okay? Cái đầu á nó có sự tranh chấp. Okay? Cái đại là có cái sự phân biệt nhiều hơn là tranh chấp. Không cần phải tranh chấp, chỉ cần có phân biệt thôi. Không phải đấu nhau mà đang phân biệt với nhau. Lúc này mình chọn, ngày nay mình chọn, năm nay mình chọn cái này, năm sau mình chọn cái kia. Chọn qua chọn lại, phân biệt hoài, chạy qua trở lại. Ok? Chứ không phải đấu, mình không có đấu ở trong. Đấu là Atula mới đấu. Ngẫu là gì ha? Ngẫu là gì? Ngẫu như là gì? The Vietnamese are causing a lot of problems. Yes. Ngẫu là sao? Cái đại là nó có cái sự phân biệt ở trong á, có sự so sánh ở trong á. Okay. Đại nó như vậy là đại. Mà hai cái nó đối tượng với nhau, mình cứ so sánh nó hoài. Chữ Tàu nó đối đại cái chữ Tàu này. The Vietnamese, this character đối đại này is actually came a direct translation from the Chinese Thuy Dai. Đúng rồi, nó có cái sự phân biệt. Cái quan trọng, cái quan điểm là cái phân biệt chứ không phải là đấu nhau.
mà chỉ phân biệt, mình tách ra, mình chọn lựa. Ok. Còn cái nhị nguyên là khác nữa. Nhị nguyên là nó có hai, khi nào nó cũng có hai hết đó, vì có cặp, nó bây giờ nó cũng có cặp hết đó. Tại quan niệm nhị nguyên nó khác tí xíu là chỗ là không bao giờ nó có một mình, mà bây giờ khi mình nhìn một người á, một bên này á, thì mình biết rằng sau lưng nó trắng thì con nó có đen ở trọng á. Bây giờ nó đi cũng cặp hết đó, không thể nào trắng mà có không có đen được hết đó. Cái quan niệm nhị nguyên nó quan trọng hơn nữa. Okay, see, the Vietnamese, I just explained the two concepts in Vietnamese is very important. First of all, the opposite. Okay, this word here, Vietnamese means opposites. So there is a discrimination between two opposites. Okay, so far so good. That's a concept duality. There is opposites. Duality is a very poor translation because it contains too many concepts. But the Buddhist concept is very precise. It says there is a pair. There is discrimination between a pair of opposites. That's the first concept. Okay, we discriminate between two opposites. Okay, one cannot exist without the other. And the second concept about this here, nhị nguyên here, okay, meaning two substances, two wholes, whatever, two wholes. It means that, you know what it really means? It means that it's one substance, but you can see two sides. That's what it means. Okay? There's two sides. It means it's together. You see only one side. You don't see the other. That's what it means. You see affliction, you see unhappiness, you don't see the bliss behind it. You see the bliss behind it is because you don't see the suffering behind the bliss. Okay? That's all. So far so good? Shall we take a break so that you can calm down and cool down a little bit because it's too much? No? Shall we go on? It's okay, it's not meant to be understood. Just be exposed to the concept because the concept is very important. The concept is about this discriminating mind that we have. We always go for, we always choose between opposites. We don't realize they're always opposite. They exist at the same time. Cái quan trọng là cái quan niệm mà cái nhị nguyên hoặc là đối đãi nó quan trọng là tại mình chuyên cái tâm mình chúng ta quên là cái tâm chúng ta là tâm phân biệt. Khi nào có phân biệt giữa hai cái đối tượng hết đó? Khi nào ta chưa suy nghĩ như vậy hỏi cái tâm chúng ta hoạt động như vậy. This is how a conscious mind functions. It discriminates between opposites. That's what it does in every single waking moment. Nó mở mắt ra, cái gì mở mắt ra, bắt đầu óc nó bắt đầu làm việc một cái là phân biệt giữa hai cái đối tượng. Okay? So far so good? All right. Can I move on or you want me to dwell more on this incomprehensible concept? Thank you. Okay. So, 154. So, how do you practice giving without dwelling on the marks? Thành cái vấn đề là làm sao mà trụ nơi cái vô tướng khi mà bố thí. Làm sao bây giờ? The three things. You need to learn, well, not three things. First of all, you need to learn to put it down.
Quý vị phải tập phóng hạ. What is the putting it down? Putting it down means phóng hạ. What does it mean? Means that in putting it down, you break down the attachment to the self. Phóng hạ có nghĩa là quý vị phá được cái chấp trước về cái ngã, bản ngã. And you also break down the attachment to the state. Quý vị còn có thể phá cái chấp trước về cái cảnh giới. And number 3, you remain unmoving. So far so good. That's what putting it down means. Khi nói phóng hạ nó có ba ý nghĩa như vậy. Okay. The 3 things you do. What does it mean not attached to the self? Phóng hạ là không có chấp vào cái bản ngã, nghĩa là sao? Lưu trình, sao mới ạ? 那是破你的自我执着是什么意思？是什么？ What does it mean? What does it mean? Huh? You think this is a theory? Quý vị nghĩ cái này toàn là lý thuyết đó hả? Học cái này phải biết áp dụng. You have to learn how to use it right away. What? Don't dwell on the emotions. Very good. The emotions may be real right now, but don't hang on to it. You say, it's okay. Yes, I'm sad right now, but it's gonna go away. Don't compound it. Don't think about it. Don't sit there and say, I know I'm angry because I know he's trying to control me. Okay? And it's not the first time he's trying to control me. He did it last week too. Okay? Cái bỏ xả cái bản ngã mình nghĩa là sao? Bản ngã có nghĩa là cô Kim có nói đó là đừng có chụp vào cái cảm giác đó, cái tình cảm đó. Có nghĩa là sao? Mình tự nói mình á là cái cảm giác đó cũng được, không sao hết á, mình chấp nhận nó, nhưng để mình đừng có đổ dầu vào lửa. Cái đó quan trọng. You let go of the attachment to the self by not compounding the problem. Acknowledge that those feelings are there, those ill feelings are there, but don't add to them. Does it make sense? You tell yourself, yes, it's there, but it's okay. It will go away. Whether it's pain or pleasure, it's not going to last. Don't need to add to it. Don't tell yourself, I prefer to be miserable. Or better yet, someone else in the back, I prefer to be happy. That's an attachment. Either case, you say, it's okay. It's not for forever. Mình phải cái bản ngã mình á, phá cái bản ngã mình, phóng hạ có nghĩa là mình chấp nhận nó là một cái cảnh giới, một cái tình cảm, cái trạng thái nó chỉ tạm thời thôi. Cái tình cảm đó nó tốt hoặc nó xấu nó không quan trọng, nó sẽ đi, nó không ở lâu đâu. Nothing lasts. If it's pleasant, enjoy it. After you swallow that food, that's it. Don't sit there and say, I want more of this. You can't get more of it. You swallowed already. Ăn một cái đồ ăn ngon á, đừng có đòi ăn thêm. Mình ăn hết rồi đâu còn nữa mà ăn thêm. Tham lam làm cái gì? Mình chỉ ăn thôi, mình sung sướng cái đó là đủ rồi. You learn to be happy with that moment. That's what most people who are proclaiming living the moment really mean. Enjoy it while you still can. That's it. Don't attach. Sống trong cái thực tế có nghĩa là mình chỉ
hưởng thụ lúc đó thôi. Mình chấp, mình chỉ làm lúc đó một lần thôi. Okay? Your mind no longer attaches because it says, whatever. Right? Cái tâm mà không còn cái chấp vào cái bản ngã là cái tâm nói sao cũng được. Alright? Attachment to state. Chấp trước vào cái cảnh giới. What is that? What is that? The state is basically what you perceive, what happens. Cái cảnh giới là cái gì nó xảy ra, chuyện nó xảy ra. Whatever is happening right now is called a state. We need to add a definition in the glossary. State. State of something that's happening. The state of things. State of the happening. Yes. Or could it be a state, be unexperienced, or is it? The state is basically something that happens. Isn't it usually used for something that you actually experience, or could it just be like a state of things, like, you know? No, it refers to the state, something that happens when you meditate, something usually, you perceive when you meditate. That's what you experience usually. Yeah. When you practice, you experience, let's say, for example, you experience a feeling of elation. It's called a state. Because you feel good from the bliss. Chẳng quý vị, cái cảnh giới đó quý vị, cái gì mà quý vị đang xảy ra. Chẳng mình ngồi thiền, ngồi niệm Phật bỗng nhiên thấy nó sướng, bỗng nhiên cái tâm nó lắng xuống, nó nhẹ nhàng, nó sung sướng. Đó là một cái cảnh giới thôi. Okay? Yes. So if you experience a good feeling, and you remember the good feeling, it's a memory. Yes. That's an attachment. Yes. So you shouldn't remember it? You shouldn't remember it? You should not remember that you attained? No. I mean, that's No, I agree with you. I feel that when it's pleasant, it's okay to remember it. What happens when you remember the pleasant state? you want to achieve it again. Your insisting on remembering the pleasant state is a form of greed. Agree? It's a very subtle form of greed. And that will hinder your progress. That's why we say, don't attach to the state. It's there. It comes and goes. It's a hard thing to overcome. Very hard thing to overcome. And that's the difference between Mahayana and the other faiths. The other faiths teach you how to experience states. Like the Sufis, they dance, they turn around. You see those dances, right? With this big apron of a skirt they wear, the men wear, and they go down and they turn around. They love that state. It's just a state. It's a pleasant feeling. Okay? If you attach to states, then you get stuck. You can no longer progress to a higher level of pleasure that's awaiting. And that's the difference between Mahayana and the other practices. Because we have all this spectrum of bliss and pleasures we're aware of. Okay? And what we do is we help you experience those things.
and not get stuck. The only requirement is that for you to experience all these states, that you cannot be stuck at any state. You're missing out. If you only attach to any state, you only want something over the others, you will miss out on the rest. So far, so good? There's no need to attach. Just move along. Participate. Không cần phải chấp trước gì hết. Mình càng chấp trước, mình càng bị kẹt. Cái tuyệt vời ở chỗ là mình cứ tiếp tục đi thôi. Càng đi, tiếp tục đi thì càng ngày cái lạc nó càng mạnh thêm. Nó càng thâm sâu hơn. So far, so good? Yes? Same thing. You know, the same thing applies to the pain that you experience. Cái khổ mình cũng vậy thôi. You do not need to reject it. Cái khổ đó mình không cần phải từ bỏ nó. You don't need to reject it. Why not? Tại sao? Pain is a form of repayment. Cái khổ là một cái mà mình đang trả nợ. For example, the leg pain so much. You tell yourself, I sat in the morning for an hour already, and I go have lunch, I come back, and what do I find out? I sit for another 2 hours. My legs cannot take this. This pain here is too much for me. Why am I doing this? You're rejecting the pain. That's all you're doing. All newcomers are like that, okay? They all go through that process. They say, I'm not coming back next week. This is too much. Ai cũng khiếp vậy đó. Mấy người mới vào thời gian là khiếp vậy. Là tại cái chân ngồi giờ buổi sáng xong rồi chiều mà phải ngồi thêm 2 tiếng đồng hồ này. Quá trời. Okay? No need to reject. Because the pain you're experiencing, okay, is a form of karmic retribution. That if you choose to endure it, you will end it and you will experience bliss. Cái gì chịu khó mà ngồi chịu đựng đó thì từ từ nó trả xong nợ đó thì bỗng nhiên mình thấy sướng. That's a promise. Yes. Okay. So the state. The state is what you experiencing. Whatever you experience right then is called a state. And the objective is to not attach to all those experiences. How do you not attach to all those experiences? How do you not attach to the self? And how do you not attach to the state? Làm sao quý vị mà không chấp vào cái ngã, cũng không chấp vào cái cảnh giới? By remaining thus unmoving. Quý vị không chấp vào cái ngã, cũng không chấp vào cái cảnh giới bằng cách bất động. You get it? Nghe không? Do you get it, Amy? Unmoving? Thus unmoving? Okay. Any questions? If you are detached from the self, if you're detached from the state, then you remain unmoving. Quý vị xả được bản ngã, quý vị xả được cái giới, cảnh giới, thì quý vị sẽ bất động. Question? Okay?
At that point in time, okay, you can enter something called no mind. Lúc đó quý vị tới cảnh giới gọi là vô tâm, vô niệm. What does it mean, no mind? Anyone? No thoughts. Không tư tưởng. What else? No perception of any kind. What? You're very creative, text. That's not Mahayana. Ông nói lúc mà vô niệm nghĩa là sao? Ông nói là có người nói là không tư tưởng, nó thì nó đồng ý. Ông này ông nói là không có thâu nhập cái gì hết. Thầy giật mình, nó ôi sao mà ông này văn minh dữ vậy? He's so creative, text. Too many almonds. ăn nhiều hạt dẻ quá. Huh? What? What does it mean? No thought, no mind. What does it mean? What does it mean? Yes? No, not in that. You use too many big words. The no thought, no mind, meaning that your conscious mind stops functioning. Cái vô niệm này á, có nghĩa là không có cái tư tưởng, có nghĩa là cái óc suy nghĩ cái vị nó ngừng hoạt động. You stop discriminating, quý vị không còn phân biệt nữa. That's how you remain unmoving. You cannot be unmoving unless your conscious mind stops functioning. Quý vị chỉ khi nào vào cái bất động, khi nào cái tâm quý vị nó không còn động đậy nữa thôi. Unmoving here means your conscious mind not moving, not your body. Text. Okay? Cái bất động này á là nó nói về cái tâm chúng ta bất động, nhưng mà cái thân bất động. Meaning that you could be moving, you could be walking, but your mind is not moving. Có nghĩa là quý vị có thể đang đi bộ, đang niệm Phật, đang mở miệng, đang niệm Phật, nhưng cái tâm quý vị đó, cái thân quý vị đang động đậy, nhưng cái tâm quý vị nó không có động đậy gì hết. Cái cảnh giới như vậy. You separate body from mind. Okay? Tâm với thân được phân biệt ra, tách ra. Yes. Yes. Does that mean you're in samadhi? Yes. Trong định. Đúng. In other words, you can be in samadhi while moving. Is it clear? Vì nghe rõ ràng không? Cái quan niệm là quan trọng. Quý vị có thể đang nhập định mà đang đi bộ. Cái thân quý vị đang động đậy, vẫn nhập định như thường. You still are in samadhi when your body is moving. Because your mind is not. Cái thân mình có thể đi động đậy, nhưng mà cái tâm chúng ta không động đậy. Đó là định. So when we teach you meditation, we teach you to sit with your legs crossed. That's only one form of practice. Eventually, you're able to enter samadhi while walking. Meditation, chant, the practice is not restricted to sitting alone. Thành ra quý vị đi, tức là quý vị tu, không phải là bắt đầu dạy là dạy quý vị ngồi để mà tọa thiền thôi. Để cái đó là mới bước đầu thôi. Sau này quý vị học để mà hiểu có thể làm sao mà nhập định trong lúc đang động đậy. You can be in samadhi. I like to say this, particular today, nhất ngày hôm nay đó, quý vị có thể nhập định while talking in a lunch hall. Quý vị đang nhập định trong lúc
đang ăn ở trong phòng ăn mà nói chuyện. You like that, huh? Huh? You see? So I like to think that in other temples when they say, shh, do not talk while eating in a lunch hall. In our lunch hall, we don't have that. That means that it's okay to talk as long as you are in samadhi. Lắc đầu, lắc đầu. Nên có nhiều cái trái đường ta nói là đừng trong lúc ngồi ăn trưa đó đừng có nói gì hết, giữ cái im lặng để mà nhập định. Thì thầy nói trong cái phòng trái đường của chúng ta, chùa chúng ta có quyền ăn vừa nói chuyện vừa cười khúc khích nếu như mình đang nhập định. Okay? See, we like to think we are practicing advanced meditation techniques while eating. mình đang tập cái phương pháp tu thiền định cao siêu trong lúc mình đang ăn, đang nói chuyện. Okay? Sounds good? Sounds wonderful. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Uh, 155, trang tâm 155. When you give and are detached in the giving process, cái vị bố thí mà cái tâm quý vị nó hoàn toàn không chấp trước gì hết. The three wheels. By the way, the three wheels for you who forgot or who don't know about this wheel empty. Khi mà bố thí mà không chấp trước có nghĩa là ba cái luân, tam luân nó đều không. Tam luân thì thầy nhắc lại cái vị người mới tới đó. I'm back up a little bit here. The three wheels are the three things here. The giver is one wheel. The receiver is another wheel. And the thing that's given is the third wheel. That's the three wheels. Meaning that the three wheels are empty, meaning that there's nobody giving, there's nobody receiving. You don't discriminate. For example, you only give more to the people you like. Okay? And therefore, the receiver is not empty yet. Okay? Or the gift you give is you still attached to it. Quý vị còn phân biệt cái đồ quý vị cho. Thành tam luân nó không được không. So you have the triangle. You have the giver, receiver, and the thing in between them, which is the gift. Okay. The three wheels. When you give and you detach from them, and back to 155. When you give, and all those three, the giver, the receiver, and the gift, all of them, okay, are empty, meaning you attach to none of those. Okay? And you do not dwell in form, smell, sound, taste, and tangible dharmas. Okay. Tức là quý vị không có chấp vào cái sắc, cái vị, cái âm thanh, cái mùi hương, cái pháp. You attach to no mark whatsoever. Mà quý vị không chấp vào bất cứ cái tướng nào. Then your giving produces boundless, limitless blessings called merit and virtue. Quý vị khi mà quý vị có thể cho bố thí mà không chấp trước vào cái tam luân đó, không chấp trước gì hết tất cả, thì cái sự bố thí của quý vị nó tạo ra vô tầng cái phước đức. And this is how you make a fortune. Đây là quý vị làm giàu bằng cách này đó. You get that, John? No. Yeah. Which stocks do you invest right now? I don't know. I have a sure or more surefire way to make money by giving without any attachment. Your blessings are limitless. Yes.
Yeah. You feeling what? Right. People, you can see somebody going, soccer, they're coming here, driving all the way to Los Angeles to do this. Yeah. So they're not of emptiness in receiving. And the gift I get is, and I don't know anybody. What kind of blessings or merit mercy am I creating, if any, with this? Okay. I'm not sure I understand your question. Let me rephrase it for you. Okay. And when you do charity work, you drive down to Mexico to perform free dentistry for those poor Mexicans. Whom you don't even know. And somehow they look at you, they say, these gringos, they must be crazy. Right? And stupid. Yes. What kind of blessings are you generating? Not really, not much. If they disapprove of you, gringos, you're not generating any blessings. I don't think. They want what I do, but they're still thinking we're idiots. Yeah, we're idiots. You're idiots for doing that. Right. Then I don't think you're generating any blessings. Agree or disagree? Huh? What? What? Cái ông này ông hỏi, ông lái xe từ đây xuống Mỹ Tây Cơ, ông làm chữa răng người ta miễn phí, mà cái người dân cư người ta nói, cái ông Mỹ này, mấy cái ông Mỹ này thiệt là khờ, thiệt là khùng. Thì ông hỏi là như vậy, cái phước đức tạo ra được bao nhiêu? What do you think? A lot or not a whole lot? A lot? Agree or disagree? Yes. First off, you've been pouring with the things. You may be totally wrong. So that's an inference. You imagine something. And secondly, when they go away, even they're annoyed, or they're disapproving of the giver, they go away and the rotten tooth is gone, or the tooth is filled, or whatever. Root canal is done, if you can, the root canal is done. Cavities still, the pain is alleviated. But still, they've had a benefit, despite no matter what the state of the stupid Mexicans is. It does not reflect this master's opinion. For the record. Yes. Go on. That's it, though. It's still benefit. It's still has a benefit. And you'll probably appreciate it later. I think what John's referring to, he's trying to Try to get out and do it. No. He doesn't. No, you have to be fair to John. John loves it. He yeah. I think what he's getting at, he's trying to cause problems for me. He doesn't really want to ask me that question. He just wants to, just to see where I'm at. Okay. What he's actually referring to are two different things. He's referring to the giver and the receiver, right? It doesn't matter what the receiver thinks. When we talk about the three wheels empty, it doesn't refer to how the Mexicans feel about John. We all know how they feel about John. That's what happens when you try to embarrass the Dharma master. He twists things around. I'm joking, of course, right? Not. No, I'm trying to point out to you the three wheels empty refers to you, not the receiver. Okay? No matter how they feel about you, when the three wheels empty here refers to you, you are empty. You see that person, you don't discriminate. That means receiver. Okay? It's empty. Okay? And the hard work you put into it is also
empty. It's not a big deal. Empty meaning it's not a big deal. I'm not a big deal. Whether that person likes me or not, appreciates me or not, is not a big deal. It's not what he thinks. It's not important. But to me, it doesn't matter to me. I still give regardless. Whether he appreciates or not appreciates. I still give. Okay? Well, I tend to give a little bit more when he appreciates more. Yes? Okay. We understand each other. And then the third one is my gift. Okay? It doesn't matter. It doesn't matter. I give whatever I have, whatever is I have available. I don't always have to give, go out my way to meet certain standards of gift. Okay? It doesn't matter. We give what we have. We give everything we have. That's what it means. Okay? If those poor, we're not going to mention a nationality here. I'm joking. Because Thomas says, why is the master so mean? Because the Caucasian don't understand about us Asians. You don't get it. For us Asians, the meaner we are, the more humorous we are. So that's why we're so mean. But compassionate. Compassion has nothing to do with it. We just enjoy being mean. I'm kidding. I just learned that recently. Someone told me, why are the Asians so mean? Because to the Caucasian, they're so shocked at how we joke about, how Asians jokes about, tell jokes. And they would tell, how come you're so mean? Asians would tell each other, oh, you're so funny. Caucasians are so shocked. Because it's a cultural thing. Never mind. We have a lot of new people here today, so I don't want to shock them too much. Okay, so when you have the three wheels, the giver, attach to yourself. It's not a big deal. The person you give to is not a big deal. Okay, you give whoever is available there. The number three thing, the gift is not a big deal. You give with the best you have. Okay, it's no big deal. Okay, with those three wheels empty, then you have tremendous blessings. And to me, this is why people become wealthy, by giving with the three wheels empty, not by taking. Thành cái người giàu là cái người mà họ giàu có là tại vì họ biết bố thí, chứ không phải họ tại vì họ làm ra tiền. Okay? So far so good? Okay? And you have to give with balance, like you need to have two wheels. And at that point in time, your mind becomes as vast as empty space. You no longer have constraints. Your heart is boundless. Your goodness is boundless. Lúc đó cái tâm quý vị đó là như hư không, nó không còn bị giới hạn. Okay? That is goodness. Cái đó là cái thiện. Questions? Okay? Sounds good?
Năm 156 is a question and answer. Có một câu hỏi, vấn đáp. The Buddha says, question says, the Buddha in this sutra says, you give and not attach to marks. And then he brings up the blessings and virtue, limitless. Isn't that attachment to marks? Trong kinh, phần này, kinh nói là Đức Phật nói là giảng là bố thí thì đừng có chấp vào tướng. Rồi xong Đức Phật nói mà nếu mà làm như vậy thì vô tận phước đức thì không phải chấp trước vào tướng sao? The answer is he has to tell us about the limitless blessings to encourage us to do it right. Khi Đức Phật nói đó, vô tận phước đức đó, là Đức Phật đang chỉ con đường chúng ta đi về cái vô tận phước đức, chứ không phải để chấp vào cái vô tận phước đức. When he teaches us about limitless blessings and virtue, it's not meant for us to attach to it. It's meant for us to say, that's the path towards it. Ông chỉ con đường đi, chứ không chỉ cái mục tiêu. It is not talking about, he's talking about the process. He's not talking about end goal. Okay? So far so good? I decided to give a different answer today. Ngày hôm nay thầy trả lời khác cái câu trả lời này tí. You can read whatever you hear here, but I'm going to add, that's my addition today. Quý vị có thể tự đọc cái này được, thầy nói thôi. Cái này cái tiếng Anh nói là lúc đầu mình nên chấp vào cái phước báo, rồi từ từ mình sẽ có thể đưa tới cái xả. Ông Phật đã làm như vậy rồi, thì người thầy có thể giúp quý vị. Thầy trả lời thêm nữa là Phật dạy là chỉ đường, chứ không phải chỉ khuyên cái bị chấp trước. Ok? Con đường đi chúng ta, đường tu hành chúng ta đó, là mình đi làm những chuyện này và muốn tới mục tiêu cuối cùng và làm để tạo cái phước báu nó vô tận. Thì thật chỉ đường chúng ta đi, không nên chấp trước vào cái phước báu. Should not attach to blessings and virtue. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right, 157. The fourth section is wonderful conduct without dwelling. Cái diệu hạnh mà không có trụ. Subhuti, what do you think? Is space in the east measurable? Nowhere on it one. Subhuti, is space in the south, west, north, in intermediate directions, or above, or below, measurable? Nowhere on it one. 158. 须菩提，于意云何？东方虚空，可思量否？不也，世尊。须菩提，南西北方，四维上下虚空，可思量否？不也，世尊. Đức Bồ Đề ông ra sao hư không phương Đông có thể đo lường chăng? Thưa Thế Tôn, chẳng thể. Tu Bồ Đề hư không phương Nam, Tây Bắc hoặc phương Đông Nam, Tây Nam, Đông Bắc, Tây Bắc, phương trên, phương dưới có thể đo lường chăng? Thưa Thế Tôn, chẳng thể. I'm now on slide 160. Now the Buddha gives an example. This is very typical of the Buddha. When he talks about profound concepts, he wants to make sure that we understand by giving beautiful analogies. Đức Phật khi mà dạy những cái lý thuyết mà cao sâu thì thường Ngài ngừng lại và cho những cái ví dụ, cho dùng cái dụ để cho giúp chúng ta hiểu rõ ràng hơn. He uses the example of empty space, okay, which for the small vehicle they see it as
nothing inside. Khi mà nói về hư không á, thì bên cái phía nguyên thủy của Phật giáo thì ngoài cái đó là không, tại vì không có gì ở trong tất cả. Whereas in Mahayana it is everything. Ngược lại cái không của bên Đại Thừa đó là nó có hết tất cả. It is nothing that is contained within. Empty space. Hư không bên Đại Thừa nó không, trong đó không có gì hết. Okay. However, it is both empty and yet not empty. That is the primary meaning of emptiness. Nhưng khi mà cái quan niệm Hải Thừa mà nói không á, nhưng đều không, thì ra là không phải không. Thành đó gọi đệ nhất nghĩa không. Very important concept here. Primary meaning emptiness. Đệ nhất nghĩa không. Cái nghĩa là như vậy đó. Không mà không phải không. The primary meaning of emptiness means it's empty and yet not empty. Okay? So far so good. Thì thắc mắc gì không? And the 10 directions that the Buddha mentioned symbolize all angles, aspects, meaning all around. Meaning that everything is included. Tại mình nói 10 phương, khi mà cái quan điểm 10 phương bên Phật giáo có nghĩa là tất cả phương hướng, tượng trưng tất cả phương hướng, là không có gì mà nó không ở trong đó hết. So far so good? Okay. It's all inclusive. All right, time is up. We stop here today. Hết thì giờ rồi, mình phải ngừng lại ở đấy. And I will leave the last minute for you to ask questions. Và thầy bỏ 1 phút cuối cùng để quý vị hỏi. Per our tradition. Any final questions? Ai thắc mắc gì không? 有问题吗？有没有问题？没有问题。Không ai có thắc mắc. Thì mình sẽ ngừng lại ở đây. So we stop here today. Okay? Thank you. Let's do the transference and then we can leave. May these merits and virtues adorn the Buddha's fearless, prevail the 4 kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Nam mô Ta Chư Quẩn Su Chư